始祖神秘消失，令远古族群间丰盛恒的防御轰然瓦解，战况越发危急。就在真相得以逼出妖火现身，愤怒的竟人霸主之位，自此易主。Lúc này, Tiêu Viêm gầm lên quát, nhân hỏa tương dung, hủy diệt hỏa thể. Thanh âm vừa dứt, khí tức bạo ngược hủy thiên diệt địa từ trong cơ thể Tiêu Viêm quét ra ngoài như một cơn bão. Quần áo bên ngoài đã biến mất, để lộ thân thể cường tráng mê người cùng đôi cánh màu đỏ hồng ngập tràn hỏa diễm. Sau phút này, hắn chính là Tịnh Liên yêu hỏa. Đây là cảnh giới tối cao của việc dung hợp hoàn mỹ với dị hỏa, điều chỉ có một mình hắn làm được. Tiêu Viêm thở ra một luồng hơi nóng rực, làm vặn vẹo không khí. Hắn nhìn luồng huyết quang đang lao tới gần, khóe miệng cười lạnh. Đôi cánh lửa sau lưng khẽ rung lên một cái, Tiêu Viêm như chớp lao thẳng vào luồng huyết quang kia. Bùm một tiếng, luồng huyết quang kinh khủng nổ tung, sau đó nhanh chóng mờ nhạt, sôi bốc hơi một cách quỷ dị. Nhận ra mối đe dọa tử vong chân thực từ Tiêu Viêm, Bắc Long Vương không dám có nửa phần khinh địch. Lão lập tức giơ bàn tay đỏ lòm đầy huyết sắc, lão điên cuồng kết xuất ấn quyết, gầm lên một tiếng xé rách màng nhĩ quát: "Huyết Long thôn thiên!" Theo tiếng quát của Bắc Long Vương, huyết trận khổng lồ nghìn trượng xung quanh đột ngột sôi trào dữ dội, vô số luồng huyết khí tà ác, oán độc hội tụ, trong chớp mắt đã ngưng tụ thành một con cự long khổng lồ, thân hình dữ tợn bạo ngược bao phủ long đảo. Bên dưới, từng tiếng nổ trầm đục vang lên, không ít tộc nhân bạo liệt thành huyết vụ, hóa thành chất dinh dưỡng cuồn cuộn bay về phía con cự long. Chứng kiến con huyết long khổng lồ giống giận trên thiên không, Bắc Long Vương hoàn toàn rơi vào trạng thái điên cuồng quát: "Hóa Long ma trận chính là pháp thuật chí cao của cổ long nhất tộc ta, đám phế vật các ngươi lại đòi hủy diệt sao? Nằm mơ!" Nói rồi, gã liếc nhìn Tiêu Viêm, sau đó thân hình hóa thành một đạo huyết quang tà dị, dung nhập vào làm một với con rồng. Ngay khi Bắc Long Vương dung hợp làm một với huyết long, thân thể nó lập tức bộc phát ra huyết quang chói lòa, chấn động vạn dặm. Sau đó, con huyết long há cái miệng khổng lồ, ngưng tụ năng lượng, cuối cùng phun ra một luồng huyết quang dài hơn ngàn trượng quét sạch mọi thứ. Vừa làm, hắn vừa quát lớn nói: "Tiêu Viêm, người đã muốn bỏ mạng thì bổn vương sẽ cho ngươi tọa nguyện." Dứt lời, công kích khủng bố liền phóng về phía Tiêu Viêm. Đối mặt với thế công ngập trời ấy, Tiêu Viêm thở ra một luồng hơi nóng rực, làm vặn vẹo không khí. Hắn nhìn luồng huyết quang đang lao tới gần, khóe miệng cười lạnh. Đôi cánh lửa sau lưng khẽ rung lên một cái, Tiêu Viêm như chớp lao thẳng vào luồng huyết quang kia. Bùm một tiếng, luồng huyết quang kinh khủng nổ tung, sau đó nhanh chóng mờ nhạt, sôi bốc hơi một cách quỷ dị. Chứng kiến cảnh tượng đó, Bắc Long Vương gầm lên, hắn lập tức cầm một thanh đao đỏ rực lao về phía Tiêu Viêm liên tục công kích. Thế nhưng đối diện với nó, Tiêu Viêm chỉ khẽ vung tay đã đỡ lại lưỡi đao sắc bén đang bổ đến người mình dễ như trở bàn tay. Còn Bắc Long Vương, trong cơn cuồng loạn, hắn liên tiếp vung đao mà kệ thân thể cứng như thép của Tiêu Viêm ở phía trước. Và rốt cuộc sau khi để Bắc Long Vương múa tay múa chân chán chê, Tiêu Viêm chỉ nhếch miệng cười, rồi tung cước, thân thể Bắc Long Vương lập tức bắn mạnh ra xa, thậm chí hư không theo đó cũng vỡ ra từng mảng. Đến khi ổn định lại thân mình, Bắc Long Vương lồm cồm bò dậy, nhìn thấy thân ảnh bừng cháy của Tiêu Viêm, Bắc Long Vương phóng người đi gầm lên quát: "Bổn vương vĩnh viễn bất bại!" Dứt lời, thân thể huyết long khổng lồ phía xa cũng rung lên, toàn bộ năng lượng kinh hoàng của đại trận nhanh chóng hội tụ lại trong miệng rồng thành một quả cầu. Khi quả huyết châu được bắn thẳng về phía Tiêu Viêm, con huyết long khổng lồ cũng lập tức héo rút, rồi biến mất lộ ra thân thể Bắc Long Vương. Bên ngoài đại trận, mắt của các vị trưởng lão cổ long tộc đỏ ngầu vì vẫn nộ quát: "Kia là Long Hồn Châu, tên xúc sinh này đồng tộc cũng không tha." Nghe được câu nói ấy, thân thể nhỏ nhắn của Tử Nghiên cũng run rẩy kịch liệt, đôi mắt ngập tràn huyết sắc cùng căm hận. Còn Bắc Long Vương, hắn chứng kiến một cách lao đi gần tới người Tiêu Viêm thì vui mừng nói: "Tiêu Viêm, bỏ mạng cho bổn vương." Lời vừa dứt, trong tích tắc va chạm ấy, trái tim của tất cả mọi người như ngừng đập. Bắc Long Vương đắc ý quát: "Không một ai có thể ngăn trở bước tiến của bổn vương." Nói xong, hắn cười lớn, tiếng cười vang vọng khắp nhân gian. Thế nhưng, tiếng cười ấy chưa kịp dứt đầy đã đột ngột nghẹn lại. Khi khói bụi qua đi, Tiêu Viêm vẫn đứng sừng sững trên hư không. Đồng thời, trên tay Tiêu Viêm lại đang cầm quả cầu huyết sắc của hắn. Đến đây, Bắc Long Vương gào lên đều hoảng loạn nói: "Làm sao có thể? Đây rốt cuộc là loại dị hỏa quái quỷ gì?" Đáp lại, Tiêu Viêm khẽ cười nhếch miệng đáp: "Tịnh Liên yêu hỏa, tịnh hóa vạn vật, cho dù là linh hồn hay oán niệm đều có thể tịnh hóa." Dứt lời, bàn tay rực lửa phấn hồng của Tiêu Viêm chậm rãi giơ lên, hắn lập tức tịnh hóa toàn bộ tạp chất huyết khí dơ bẩn bên trong. Thấy thế, Bắc Long Vương sợ hãi nói: "Tịnh Liên yêu hỏa, tên tiểu tử thối này làm sao có thể hàng phục được Tịnh Liên yêu hỏa chứ?" Nghe vậy, Tiêu Viêm mặc kệ, một lát sau đã thành công luyện hóa, trong quả cầu kia chỉ còn lại một màu huyết sắc. Làm xong, Tiêu Viêm quát: "Những vong linh ở trong này, thỉnh cầu ta trả lại món nợ này cho ngươi." Dứt lời, viên châu khổng lồ từ trong tay Tiêu Viêm bay ra, bắn ngược về phía Bắc Long Vương. Thế thế, Bắc Long Vương lui về phía sau nhanh như một việt huyết quang. Cuối cùng, khi huyết châu tới gần Bắc Long Vương, nó đột ngột co rút rồi nổ tung thành một quầng sáng hủy thiên diệt địa ngay trước mắt bao người. Uỳnh một tiếng, cơn bão năng lượng đáng sợ từ tâm vụ nổ điên cuồng quằn quét ra xung quanh, trực tiếp đánh tan một góc đại trận của Bắc Long Vương. Nhìn thấy cơn bão kinh khí khủng bố đánh tan huyết trận, các tộc nhân cổ long nhất tộc đứng bên ngoài ngơ ngác nhìn nhau hỏi: Thắng rồi sao?"
Một lát sau, khi nhận ra huyết ảnh của Bắc Long Vương đã bị nuốt chửng, trong mắt ai nấy đều bùng lên niềm vui sướng. Vẻ mặt các trưởng lão Đông Long đảo tràn ngập sự mừng rỡ nói: Tiêu Viêm tiên sinh quả nhiên siêu phàm, Long Hoàng đại nhân, đoạn thiện duyên này đúng là đại phúc đức của Cổ Long nhất tộc. Ta hiểu ý ngươi rồi, đợi Cổ Long nhất tộc thống nhất, bộ tộc chúng ta sẽ lập tức kết minh cùng Thiên Phú Liên minh. Nghe được lời này, Trúc Ly lúc này mới mỉm cười hài lòng. Trong lúc mọi người đang mừng rỡ, cơn bão năng lượng cuồng bạo phát ra từ vụ nổ sau một hồi tàn phá cũng chậm rãi tiêu tán. Ngay sau đó, thân hình lão giả Bắc Long Vương hiện ra, nhìn thấy dáng vẻ thê thảm của hắn, mọi người sợ hãi nói: Bắc Long Vương vẫn còn sống sao? Phía xa, Tiêu Viêm thấy vậy cũng hơi nhướng mày lẩm bẩm, thân thể của Thái Hư Cổ Long quả nhiên danh bất hư truyền. Cùng lúc đó, Bắc Long Vương ho ra từng ngụm huyết sắc, đến đây gậy quát lớn: Tiêu Viêm, ngươi nhớ kỹ cho bổn vương, mối thù hôm nay bổn vương nhất định sẽ bắt ngươi trả gấp bội. Dứt lời, thân hình lão đột ngột bắn ngược ra sau muốn bỏ trốn. Thấy thế, Tử Nghiên khẩn cấp hét lớn: không được để hắn chạy thoát. Thanh âm nàng vừa dứt, Tiêu Viêm đã hóa thành một vệt sáng màu phấn hồng đuổi theo nhanh như chớp. Nhìn thấy Tiêu Viêm bám chặt không buông, Bắc Long Vương tức giận quát: muốn lấy mạng bổn vương, nằm mơ đi. Nói xong, lão vung mạnh tay, 10 bóng người tộc nhân Cổ Long bay ra rồi lao thẳng về phía Tiêu Viêm để cản đường. Thấy tên này lại trở trò bẩn thỉu, chân mày Tiêu Viêm khẽ nhíu lại định cứu người. Nhưng ngay khi hắn chuẩn bị dừng lại cứu người, 10 luồng hào quang bảy sắc đã như rồng lướt tới cực nhanh. Thất thải thôn thiên mãng gầm rú, chuẩn xác cuốn lấy 10 bóng người kia rồi ném mạnh ra ngoài phạm vi huyết trận. Khi chướng ngại vật đã được dọn sạch, thanh âm lạnh lùng của Thải Lân cũng kịp thời vang lên bên tai Tiêu Viêm quát: mau bắt lấy hắn. Nghe vậy, Tiêu Viêm gật đầu, đôi cánh lửa sau lưng rung mạnh, tốc độ của hắn đột ngột bạo tăng, trong nháy mắt đã đứng trước mặt Bắc Long Vương. Hắn cười lạnh, bàn tay trong suốt nhuốm hỏa diễm phấn hồng nhanh như sấm sét chộp thẳng xuống thiên linh cái của đối phương. Nhìn thấy Tiêu Viêm không tha cho mình, Bắc Long Vương lập tức muốn tự bạo, trên miệng gầm lên, thân thể lão cũng từ từ bành trướng. Thấy thế, Tiêu Viêm kết ấn, một đòn hoàng tuyến thiên nộ hóa thành một mũi tên linh hồn vô hình đâm thẳng vào linh hồn của Bắc Long Vương. Oanh một tiếng, cơn đau linh hồn thấu xương thấu tủy khiến Bắc Long Vương thét lên thảm thiết, ý thức trì trệ, khả năng tự bạo biến mất. Đến khi lão cố gắng áp chế được cơn đau, phía sau, bàn tay của Tiêu Viêm không biết từ lúc nào đã nắm lấy đầu của lão. Thấy thế, Bắc Long Vương sợ hãi nói: đừng lấy mạng ta, ngươi thắng rồi, tha mạng cho ta. Ha ha, ngươi lật mặt cũng nhanh thật đấy. Tha cho ta, sau này ta sẽ không bao giờ xuất hiện trước mặt các ngươi nữa. Ý kiến không tồi, thế nhưng lấy mạng ngươi thì ta mới hoàn toàn bớt đi một mối họa. Dứt lời, lòng bàn tay hắn đột ngột phát lực, một luồng hỏa diễm nóng bỏng mang theo uy lực tột cùng của Tịnh Liên yêu hỏa xuyên thẳng vào đầu Bắc Long Vương. Sắc nóng kinh hoàng trong chớp mắt đã phá hủy toàn bộ não bộ của Bắc Long Vương, linh hồn tà ác của lão cũng bị ngọn lửa phấn hồng thiêu rụi thành hư vô. Giữa hư không tăm tối, Tiêu Viêm mặt không đổi sắc rút tay về, không trung chỉ còn lại thân thể Bắc Long Vương với trạng thái vô hồn. Đồng thời, từ trong tay lão rơi ra hai hạt châu đỏ sẫm nhiễm đầy huyết sắc. Nhiễm đầy huyết sắc, bên trong ẩn chứa một loại năng lượng cuồng bạo đến kinh người. Lúc này, tất cả mọi người đều trợn tròn mắt nhìn thân xác không còn sinh khí của Bắc Long Vương, thầm thở dài một tiếng. Đến đây, thân ảnh lưu ly trong suốt của Tiêu Viêm cũng dần dần mờ đi. Một lúc sau, liền biến trở về nguyên hình. Sắc mặt hắn lúc này lộ ra vẻ tái nhợt vì tiêu hao quá độ. Nhìn vào cái sắc vô chủ của Bắc Long Vương trong tay, hắn lẩm bẩm: thân thể của một cường giả cấp lục tinh đấu thánh, lại còn là viễn cổ ma thú, quả thật là một món bảo bối luyện chế khôi lỗi không thể tốt hơn. Nói rồi, hắn liền vung tay thu lấy thân thể kia vào trong nạp giới. Cùng lúc đó, Tử Nghiên cùng Mị Độ Toa và mọi người cũng nhanh chóng lướt tới, vây quanh Tiêu Viêm hỏi thăm tình hình. Sau một hồi trao đổi, Tử Nghiên mới nhìn tộc nhân phía xa lẩm bẩm: tộc nhân trên Bắc Long đảo đã bị lão tặc này hạ độc thủ mất quá nửa, thế nhưng từ nay về sau không còn bất kỳ kẻ nào dám cản trở ta thống nhất Cổ Long tộc. Dù sao đây cũng là một cột mốc khởi đầu tốt đẹp, con đường khôi phục lại vinh quang đỉnh cao năm xưa chỉ là vấn đề thời gian mà thôi. Ngươi cũng đừng có mặt mày ủ rũ như thế, thể chất của ngươi là huyết mạch Long Hoàng, việc bước vào cảnh giới của Long Hoàng tối cao là điều hiển nhiên. Đến lúc đó, việc chấn hưng uy danh của Cổ Long tộc như xưa có gì là khó. Nghe thế, Tử Nghiên rốt cuộc cũng vứt bỏ được nét sầu muộn, tinh thần khôi phục lại vẻ hoạt bát thường ngày đáp: lần này thực sự phải đại tạ hai người rồi, nếu không nhờ huynh và Thải Lân tỷ tỷ kịp thời chạy đến cứu viện, giữa chúng ta mà còn cần phải nói những lời khách sáo bôi bác này sao? À đúng rồi, cái xác của lão tặc Bắc Long Vương này có thể cho ta được không? Ngươi đòi giữ cái xác âm hồn bất tán của lão ta làm gì? Ta muốn mượn bí thuật luyện chế hắn thành một bộ khôi lỗi, uy lực của nó chắc chắn sẽ là một đại trợ thủ kinh thiên động địa. Theo quy củ của bổn tộc, xác của hắn phải chôn ở Long mộ. Thế nhưng lần này, ngươi đã giúp Cổ Long tộc một cái đại ân, ngươi thích thì cứ việc xách đi đi. Vậy thì phải đa tạ Long Hoàng đại nhân đã hào phóng ban thưởng rồi. Trong khoảng thời gian này, ngươi và Thải Lân tỷ tỷ cứ việc ở lại Đông Long đảo tĩnh dưỡng, hồi phục lại trạng thái đỉnh phong đi. Nghe vậy, Tiêu Viêm mỉm cười gật đầu tán thành. Cứ thế, cảnh tượng mọi người đứng bàn bạc mau chóng qua đi. Đến đây thì hết tập 202/5, liệu rằng tập 203 sẽ có gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm diễn biến tiếp theo nha mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại!